Cảm ơn các khán giả của Vietnam Innovators đã quay trở lại với chương trình của tuần này. Hôm nay Ruby có hai niềm vui nho nhỏ. Niềm vui đầu tiên đó là được quay trở lại với studio của Vietcetera để quay chương trình và ghi âm chương trình ngay tại trong studio. Chắc là các bạn sẽ để ý tới là chất lượng âm thanh của buổi ngày hôm nay sẽ tốt hơn so với những buổi khác. Và niềm vui lớn hơn của Ruby ngày hôm nay đó là có cơ hội để mời tới chương trình để cùng trao đổi với một chuyên gia trong lĩnh vực về công nghệ thông tin và chuyển đổi số với 26 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực này. Đó là anh Đào Trung Thành. Xin được chào mừng anh Thành và cảm ơn anh Thành đã dành thời gian cho chương trình. Chào Ruby, cảm ơn cái lời giới thiệu của Ruby. Là tôi thì cũng là một người hoạt động trong lĩnh vực công nghệ thông tin khoảng 26 năm. Thì tôi cũng từng phụ trách rất nhiều các cái công ty, ví dụ như là công ty quản lý cước này, rồi phó giám đốc của Netshop, là giảng viên học viện của MVV Academy, và gần đây thì là CIO của Vinschool. Và sau đấy thì tôi cũng vẫn hoạt động trong lĩnh vực tư vấn, và hiện nay là đồng sáng lập của cái tổ chức think tank DTSI, là Data Transformation Strategic Investment. Và tôi cũng là cái nhà tư vấn chiến lược của nhiều công ty tập đoàn trong nước như là Viettel, VNPT, Mobile Phone, PVGas. Cảm ơn anh Thành đã chia sẻ tiểu sử của mình với những công việc rất là đáng ấn tượng. Thế thì câu hỏi đầu tiên mà Ruby luôn luôn hỏi những chuyên gia trong lĩnh vực chuyển đổi số đó là có thể khai sáng cho Ruby xem chuyển đổi số là gì. Theo anh, khái niệm này nên được hiểu như thế nào? Thực ra thì nói với Ruby nghĩa là thực ra là mình làm trong lĩnh vực chuyển đổi số này thì thực ra cũng rất hoang mang, bởi rất là nhiều các cái câu định nghĩa của các chuyên gia về chuyển đổi số, và mỗi khi mà mình gặp một người nào đó thì mình hỏi như vậy thì cái định nghĩa của bạn về chuyển đổi số đó là như thế nào. Và rất nhiều cái câu hỏi như vậy, rất nhiều cái định nghĩa, hàng ngàn định nghĩa nếu bạn search trên Google chẳng hạn. Thế thì đúng như một cái chuyển đổi số nó là một cái trend và một cái từ thời thượng ấy. Và như tác giả của Dan Ariely, tác giả của Phi lý trí, thì ông ấy nói một câu rất là vui là chuyển đổi số thì giống như là tình dục của tuổi thanh thiếu niên vậy á. Mọi người đều nói về việc đó, nhưng mà chỉ có một số người biết rằng là cái chuyển đổi số là gì, và ai thì cũng nghĩ rằng là người ta đang làm chuyển đổi số, và như vậy thì mình cũng cho rằng là mình là người đang chuyển đổi số. Thì đấy là cái chuyện nói rất vui về chuyển đổi số. Thế thì một cái định nghĩa mà chúng tôi với tư cách là những nhà tư vấn ấy, thì phải đưa ra cái định nghĩa về chuyển đổi số. Vậy khi người ta hỏi là theo anh thì cái định nghĩa về chuyển đổi số là gì, thì định nghĩa của DTSI của chúng tôi cho rằng chuyển đổi số đó là một cuộc cách mạng về tư duy, trong đó hướng tới một cái hình thức là các cái tổ chức kinh doanh mới, trong đó cái công nghệ là động lực, và cái xã hội số trong đấy là, nếu mà xã hội trong doanh nghiệp thì nó là văn hóa doanh nghiệp, đó là nền tảng dẫn động, và được dẫn đạo bởi việc chuyển đổi từ vốn tài chính sang vốn dữ liệu, có nghĩa là chuyển đổi từ cái capital vốn sang cái vốn dữ liệu, đó là data capital. Cảm ơn anh Thành đã chia sẻ, bắt đầu từ một câu chuyện vui. Định nghĩa với chuyển đổi số giống như tình dục của tuổi vị thành niên, đúng không? Ai cũng nói về, nhưng mà thực ra không phải ai cũng có kinh nghiệm đúng. Và cuối cùng thì dẫn tới một khái niệm em nghĩ là rất là đầy đủ và chi tiết. Và Ruby có biết là anh Thành trong thời gian gần đây thì anh tham dự rất là nhiều những dự án về chuyển đổi số trong lĩnh vực về ngân hàng. Và ngày hôm nay Ruby muốn có cơ hội để trao đổi tập trung hơn về chủ đề về lĩnh vực ngân hàng, là một lĩnh vực mà có thể gọi là một trong những cái ngành kinh tế trọng điểm của nền kinh tế Việt Nam. Thế thì câu hỏi đầu tiên mà Ruby có cho anh Thành là một con voi rất là lớn mà cần phải ăn thịt con voi này, là anh nghĩ thế nào về những xu hướng công nghệ rất là cao, những xu hướng công nghệ mới trong lĩnh vực chuyển đổi số cho ngân hàng, đặc biệt ví dụ như là blockchain, đúng không? Blockchain là một chủ đề được nói tới rất là nhiều trong lĩnh vực về tài chính, rồi khái niệm về DeFi, tức là Decentralized Finance, tức là tài chính phi tập trung. Thì anh nghĩ là những ảnh hưởng của những công nghệ mới và công nghệ cao này sẽ ảnh hưởng tới lĩnh vực ngân hàng như thế nào? Có thể là nói chung về ngân hàng thế giới ở trên thế giới, hoặc là nói riêng về ngân hàng tại Việt Nam. Thứ nhất là chúng ta bây giờ nói thử về cái quy mô của ngân hàng nhé. Thì theo cái thống kê của Ngân hàng Nhà nước thì tổng cái tài sản của tổ chức tín dụng hiện nay vào ngày 31 tháng 1 năm 2021 thì nó vào khoảng độ 13 triệu 900 tỷ đồng. Có nghĩa là nếu quy đổi ra đô la thì khoảng 604 tỷ đô la, có nghĩa là khoảng gần gấp đôi cái lần GDP của Việt Nam trong năm 2020. Có nghĩa là cách đây 10 năm thì cái tổng vốn của tài sản của hệ thống tín dụng đã tăng gấp 5 lần.
Và cái lĩnh vực ngân hàng đó là cái lĩnh vực như Ruby biết, nó là lĩnh vực một trong 3 cái lĩnh vực mà nó bị tác động lớn nhất bởi cái nền chuyển đổi số theo cái khảo sát của hãng Russell cách đây khoảng 3 năm. Nếu mà Ruby muốn mua một món hàng đó, đúng không? Thì có cái công việc của Ruby là muốn mua một món hàng, hoặc là Ruby muốn tiết kiệm thì như vậy hồi xưa là phải đến ngân hàng, nhưng bây giờ có những nhiều hình thức không cần phải đến ngân hàng nữa. Ví dụ như bạn có ví này, ví Momo chẳng hạn, đúng không? Hoặc là các cái sản phẩm ví của các cái hãng ngân hàng khác vân vân, hoặc là bây giờ sắp tới thì có cái mobile money chẳng hạn, thì là cho phép là Ruby có thể là tích trữ cái tiền bạc đấy, hoặc là những cái hình thức mà sau này là mình trả tiền qua các hình thức mà bằng mạng online chẳng hạn. Rõ ràng là người ta không cần phải đến ngân hàng nữa. Thế thì như vậy thì người sử dụng thay vì là sử dụng các cái dịch vụ ngân hàng thì bây giờ có những cái công ty gọi là công ty fintech, là công ty về công nghệ tài chính, cho phép là cung cấp các cái dịch vụ đó. Thì đó cũng là một cái nền tảng rất là quan trọng mà chúng ta cần phải theo dõi. Thứ hai nữa là các cái khách hàng bây giờ là khách hàng chủ yếu phần lớn đó là chúng ta thấy rất là 70% hiện nay khách hàng của chúng ta đó là gì? Đó là những người dưới 35 tuổi. Và theo thống kê thì có khoảng độ 15 triệu của các bạn mà thế hệ Z, là những người sinh năm 1995 cho đến 2010 sẽ gia nhập cái thị trường này vào khoảng 15 triệu. Thế thì những cái người này đa số đó là đã rất rành công nghệ rồi, sinh ra là với iPhone, sử dụng iPad thuần thục hơn tất cả những thế hệ như là millennial, thế hệ hoặc là thế hệ như chúng tôi, thế hệ X chẳng hạn. Thế thì rõ ràng là như vậy thì ngân hàng cần phải làm sao? Ngân hàng cũng cần phải bắt kịp cái xu hướng đó. Và như vậy thì tương lai ngân hàng đó nó không phải chỉ là cái nơi mà chúng ta đến nữa, mà phải là nơi mà cung cấp những cái dịch vụ số tốt nhất, những cái dịch vụ nào đó mang lại trải nghiệm tốt nhất cho khách hàng, và nhất là những khách hàng mà là tương lai của ngân hàng. Thứ hai nữa là lúc nãy Ruby có nói về cái gọi DeFi, cái Decentralized Finance, cái tài chính phi ngân hàng, thì nó là một cái nền tài chính mà dựa trên blockchain. Nó là một xu hướng, chúng ta thấy tiền ảo rồi Bitcoin. Thì như vậy thì các bạn thấy rằng là hiện nay đó là một cái xu hướng rất lớn trong ngành ngân hàng, và 9 trong 10 cái ngân hàng thì họ đều có cái xu hướng và tập trung nghiên cứu về cái blockchain đó. Và nếu như mà blockchain đó được sử dụng thì tôi hy vọng rằng là nó sẽ mang lại rất nhiều các cái vấn đề tốt cho ngân hàng, ví dụ như là vấn đề về minh mạch này, rồi vấn đề giảm chi phí cho khách hàng này, rồi thuận tiện hơn này, phi tập trung hóa, có nghĩa là người ta không sợ vấn đề về vấn đề về bạo quyền hoặc là những vấn đề khác vân vân, về trong một cái tổ chức mà người ta sợ luôn luôn bị giám sát chẳng hạn. Thì cái blockchain nó gọi là dân chủ hóa các hoạt động ngân hàng. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái vấn đề đấy có thể nó cũng không ngay lập tức, nhưng mà trong vài năm tới đó là xu hướng mà chúng ta cần quan tâm. Cảm ơn anh ạ. Thế nhưng mà trong vài năm tới Ruby nghĩ là tuy không phải là ngay lập tức, nó cũng khá là gần rồi. Nếu mà nhìn vào bức tranh hoạt động của ngân hàng thì thường là mình sẽ nhìn bức tranh khá là dài hạn, đúng không ạ? Nhất là những nhà chiến lược vào ngân hàng. Và anh có nói tới là blockchain sẽ được sử dụng để dân chủ hóa cái hoạt động về tài chính. Thì Ruby có một cái thắc mắc là ngành ngân hàng truyền thống thì thường tạo ra được rất nhiều lợi nhuận và giá trị từ việc là người ở giữa, đúng không ạ? Là người giữa ở tất cả các giao dịch. Khi mà tài chính nó được dân chủ hóa, nó được decentralized, thì ngành ngân hàng sẽ phải chuyển đổi như thế nào để mà có thể phù hợp được với cái sự thay đổi do blockchain mang tới? Thì đúng, cái câu hỏi này thực ra là nó là một cái câu hỏi rất là lớn, có nghĩa là một cái câu hỏi liên quan đến vấn đề là có nghĩa là tồn tại hay không tồn tại, có nghĩa là vì cái nhu cầu của khách hàng, vì cái nhu cầu của công nghệ và một số các cái vấn đề ranh giới giữa cái vấn đề finance và những cái tập đoàn khác. Ví dụ như là nhiều những tập đoàn người ta bước vào cái lĩnh vực công nghệ, những tập đoàn viễn thông lớn như Alibaba hoặc là Google, Apple, họ hiện nay đang có xu hướng là tập trung vào những cái lĩnh vực mà cung cấp những cái trải nghiệm tốt cho khách hàng, ngay cả những bên dịch vụ tài chính như vậy. Thì ngân hàng hiện nay cũng phải tập trung vấn đề cạnh tranh với những lĩnh vực đó. Ngoài cạnh tranh với nhau, có cạnh tranh với trong ngân hàng, cạnh tranh cả những đối thủ tiềm năng từ những công ty rất là lớn về công nghệ như vậy. Thì cái đó, đứng trước vấn đề đó thì bản thân ngân hàng cần phải đổi mới ở đây qua những hoạt động sử dụng công nghệ, như tôi nói, sử dụng công nghệ để thay đổi mới hoạt động của ngân hàng, và thậm chí phải đổi mới cả cái mô hình hoạt động của ngân hàng nữa. Thì như vậy mới có thể là đáp ứng được cái nhu cầu của thời đại. Còn nếu như chúng ta không đáp ứng được thì rõ ràng là khách hàng người ta sẽ bỏ anh sang một cái tổ chức khác mà nó vừa tiện lợi hơn, vừa đơn giản hơn và dễ dàng hơn cho chúng ta, đúng không?
Tại sao chúng ta cần phải có người trung gian? Người trung gian đây thực ra vẫn còn, tại vì người ta vẫn cần một cái gì đó tin cậy. Ngân hàng người ta vẫn có cái sự tin cậy, bởi vì thực ra các bạn biết rằng là cái gọi là cryptocurrency hiện nay nó vẫn có những cái rủi ro lớn. Ví dụ như là cách đây khoảng vài năm thì nó có những hiện tượng là người hacker nó vào trong rồi nó hack rồi nó lấy ra rất nhiều cái tài sản của ngân hàng của người sử dụng. Thì rõ ràng ngân hàng thì cũng bị, nhưng mà không phải bị mức độ đó. Và có người khi mà Ruby mất tiền chẳng hạn, các bạn mất tiền chẳng hạn, nó có thể claim mà có thể có người đứng ra để giải quyết. Còn vấn đề về phi tập trung thì rõ ràng là nó sẽ mơ hồ hơn trong vấn đề về quyền lợi cũng như cái giải quyết cái quyền lợi của khách hàng. Thì đấy là cái đấy nó cũng là cái ưu điểm của cái tổ chức mà tồn tại lâu đời. Tuy nhiên mà chứ nó đấy, sau này có những khi cái công nghệ nó tốt hơn chẳng hạn, mà nó bảo mật tốt hơn thì có thể là không nghĩ là công nghệ sẽ tốt hơn. Tự nhiên đấy là cái ảnh vậy. Và như vậy rõ ràng là tài chính và ngân hàng họ phải thay đổi bằng cách chuyển đổi số. Có một khái niệm mà Ruby có hỏi một khách mời của Ruby trước đây, nhưng mà bây giờ cũng tranh thủ hỏi anh Thành thêm, đó là sự khác biệt giữa ngân hàng số và những ngân hàng mà có dịch vụ số là gì ạ? Hai khái niệm này có vẻ nó rất là gần nhau, nhưng mà thực ra nó là hai khái niệm có cái sự phát triển độc lập, đúng không ạ? Thì anh Thành có thể chia sẻ thêm về khái niệm này được không ạ? Thực ra thì các bạn biết rằng là hiện nay là hầu như tất cả các ngân hàng trên thế giới, kể cả những ngân hàng Việt Nam, đều cung cấp các cái dịch vụ số. Có nghĩa là các bạn có thể là internet banking, rồi các bạn thì phải rút tiền qua tài khoản, hoặc là bạn có thể sử dụng các app vân vân. Thì đấy đều là các dịch vụ số hết, digital services hết của ngân hàng. Thế nhưng mà nếu mà chúng ta chỉ dừng ở mức độ đó, mà chúng ta vẫn còn những cái duy trì như là các cái địa điểm chi nhánh vật lý chẳng hạn, đấy, hoặc là chúng ta mở rộng rất nhiều chi nhánh, hoặc là các cái nền tảng của ngân hàng như là core banking chẳng hạn, mà nó vẫn không phù hợp, nó chỉ được phủ đứng lớp bên trên các dịch vụ thôi, thì cái đấy nó là cái ngân hàng chỉ cung cấp cái dịch vụ số thôi. Nhưng mà có những cái ngân hàng như Ruby biết, đó là nó gọi là digital only banking, digital only bank, có nghĩa là ngân hàng chỉ phục vụ dịch vụ số thôi, có nghĩa là họ không sử dụng phát triển các cái chi nhánh ngân hàng nữa, và toàn bộ các cái hoạt động của họ, từ vấn đề về giao tiếp front-end với khách hàng và phần back-end của họ cũng trên nền tảng số. Người ta sử dụng cloud computing, thì tất cả cái đấy nó gọi là digital only bank. Ở Việt Nam thì có, theo tôi biết thì nó có một cái ngân hàng gọi là Tinex, họ toàn bộ hoạt động trên số đấy, ví dụ hoặc là Timo vân vân của, thì họ cũng tất nhiên là công ty rất là nhỏ so với cái ngân hàng thôi, nhưng mà nó có thể nó sẽ là xu hướng trong tương lai. Nhưng mà cùng với việc đấy thì các ngân hàng, tất cả như Ruby biết, tất cả ngân hàng đều có phát triển các cái dịch vụ số hết. Và cái việc mà live ghép được vấn đề đó, nó là hiện nay là một thực tế, bởi vì là ngân hàng không thể là bỏ toàn bộ các chi nhánh của mình được, nó có một cái nền tảng và một cái quá trình, có một lịch sử lâu đời, và chúng ta không thể là bỏ một cái sang số ngay được. Thì đấy là cái sự khác nhau. Không biết là Ruby như vậy thì nó đã rõ hơn so với Ruby. Rất rõ rồi ạ. Thì cái mà Ruby hiểu là ngân hàng số là ngân hàng có tất cả các dịch vụ ở trên nền tảng số, và hoạt động back-end hay front-end đều build trên nền tảng số hết, và không có những chi nhánh vật lý, không có hoạt động vật lý. Còn ngân hàng mà có dịch vụ số thì là những ngân hàng mà chúng ta vẫn sử dụng hàng ngày, đúng không ạ? Vietcombank, rồi Techcombank, rồi MB, rồi TPBank vân vân. Thì tất cả ngân hàng đó là những ngân hàng mà đều có cung cấp dịch vụ số rồi. Ruby nghĩ là bây giờ một ngân hàng nào không có dịch vụ số chắc là sẽ không còn tồn tại được nữa. Chắc là như vậy. Và với kinh nghiệm của anh Thành là chuyên gia trong lĩnh vực chuyển đổi số, đặc biệt trong lĩnh vực ngân hàng trong rất nhiều năm vừa qua, thì anh Thành thấy là chiến lược của các ngân hàng ở Việt Nam trong cái lĩnh vực này như thế nào? Có thể là maybe nhìn ra thế giới, có thể là mình nhìn ra thế giới mình thấy là các ngân hàng trên thế giới họ đang theo xu hướng như vậy, và các ngân hàng Việt Nam đang theo một xu hướng như thế này. Thì có cái sự trùng hợp nào giữa những xu hướng ở trên thế giới và xu hướng ở Việt Nam hay không? Theo một người bạn mình và một chuyên gia mà họ nhận diện thì thực ra là về mặt công nghệ của Việt Nam là hầu như những cái công nghệ lớn ở trên thế giới thì Việt Nam tiến bắt kịp cũng rất là nhanh. Có nghĩa là có trào lưu gì chẳng hạn thì mình lập tức là có cái trào lưu đó ngay, ví dụ như The Squid Game chẳng hạn, đúng không? Vân vân. Những người trẻ đều có. Tuy nhiên thì công nghệ nó có cái độ trễ, có nghĩa là ngay cả khi mà mình đã biết được công nghệ đó tồn tại trên thế giới rồi, thì khi áp dụng ở Việt Nam nó còn rất nhiều cái rào cản về mặt pháp lý vân vân nữa. Thì ngân hàng nó cũng như vậy. Và chuyển đổi số thì nó có 3 giai đoạn. Thứ nhất là cái giai đoạn về số hóa. Giai đoạn số hóa đó là lúc này ngân hàng sẽ tối ưu hóa các hoạt động của mình bằng cách
cách là áp dụng công nghệ trên dữ liệu, tài nguyên, quy trình riêng lẻ. Và như vậy giai đoạn này thì ngân hàng sẽ một cách là tối ưu thôi, tối ưu các hoạt động dựa trên các cái công nghệ đó và đã sẵn có rồi, thì gọi cái đấy gọi là số hóa, digitalization, có nghĩa là số hóa các hoạt động đó, mới chỉ ở mức độ là từ tương tự sang số. Bước thứ hai nó là giai đoạn mà chuyển đổi số, digital transformation người ta hay nói, nhưng mà thực ra thì tôi nghĩ nó là digitalization, có nghĩa là vấn đề về ứng dụng số hóa thôi, có nghĩa là thay vì là mình số hóa thì bắt đầu là mình sử dụng các cái quy trình số hóa. Các quy trình đấy là mình bao gồm tích hợp các cái quy trình đó. Ví dụ thay vì mình làm ở trên giấy tờ nhé, là số hóa rồi, bây giờ những cái quy trình đấy tự động hơn nữa, một mức độ nữa. Tuy nhiên mức độ đó vẫn chưa thay đổi cái mô hình, cái business model, vẫn chưa thay đổi các cái mô hình kinh doanh của họ. Và cuối cùng nữa là cái giai đoạn tái tạo số, nó gọi là digital reinvention, có nghĩa là mình tái tạo lại các cái công nghệ trên cái nền tảng số hóa và mang lại những trải nghiệm khác biệt, cũng như là mình cung cấp các cái business model mới của ngân hàng vân vân, và xây dựng cái quan hệ tổng thể với khách hàng, quản lý toàn bộ cái dịch vụ tài chính, gọi là cái tài chính toàn diện á. Đấy, và để đáp ứng cái nhu cầu của khách hàng và trở thành một cái hệ sinh thái mới chẳng hạn, thì cái đấy nó gọi là digital reinvention, có nghĩa là tái tạo số. Thì ba cái xu hướng đấy, ba cái giai đoạn đó ở trên thế giới, và mình nghĩ rằng là ở Việt Nam họ cũng, để chúng ta học rất là nhanh mà chúng ta cũng làm như vậy. Tuy nhiên theo tôi nghĩ thì Việt Nam mới ở giai đoạn 1, có nghĩa là giai đoạn số hóa, và bắt đầu một cái giai đoạn 2 thôi, chỉ trừ một số cái công ty ví dụ như là họ có một tiềm năng và người ta muốn trở thành một công ty công nghệ, ví dụ như là MB Bank chẳng hạn. Tại vì tôi nghiên cứu sâu về cái lĩnh vực của MB Bank, bởi vì tôi cũng làm cái dự án cho MB Bank, thì họ chuyển đổi cái chiến lược của họ, thay vì là một ngân hàng thì trở thành một công ty công nghệ. Và như vậy họ mong muốn là bắt kịp những cái công ty công nghệ lớn trên thế giới, ví dụ như Alipay hoặc vân vân, thì họ có sử dụng các cái nền tảng vừa là banking và lại cả còn non-bank service, có nghĩa là những dịch vụ không phải là banking, ví dụ như là những dịch vụ mà liên quan đến y tế chẳng hạn, Dr. OH họ kết hợp chẳng hạn, hoặc những lĩnh vực cho vay vân vân, hoặc là những lĩnh vực mà về giáo dục vân vân chẳng hạn. Thì những cái case như vậy nó không phải là dịch vụ tài chính nữa, mà nó lại những cái không tài chính. Những nhân ngân hàng mà lại cung cấp những dịch vụ không tài chính nữa, thì rõ ràng là cái ranh giới giữa tài chính và không tài chính bây giờ nó tương đối là nó xóa nhòa ra. Và nếu như một công ty mà nền tảng như vậy thì cái việc chuyển đổi số của nó mới trở thành hoàn tất. Còn bây giờ thì chắc Ruby biết đa số ngân hàng cũng vẫn là những cái dịch vụ ngân hàng thôi, đúng không? Vẫn là những dịch vụ tài chính thôi, chỉ có điều là những dịch vụ đó được tối ưu hóa, được mang lại trải nghiệm tốt, hiệp đẹp tốt nhất. Tất nhiên bây giờ chúng ta sẽ nói về những cái trải nghiệm đó, nhưng nó mới ở cái giai đoạn 2 thôi, chứ chưa đến giai đoạn gọi là tái tạo, được mang tính sáng tạo hơn. Thì tôi nghĩ chắc phải cũng một thời gian nữa. Case study mà anh Thành vừa nói tới liên quan tới MB mà họ sang giai đoạn 3 luôn rồi, đúng không ạ? Đó là tái tạo về số rồi. Họ không chỉ là một công ty ngân hàng mà họ là một công ty công nghệ, và họ cung cấp những giải pháp về tài chính và ngân hàng thông qua rất nhiều những cái lĩnh vực dịch vụ khác nhau. Thì với case study đấy, anh Thành nghĩ rằng liệu như vậy nó có quá rủi ro không khi mà họ sang cái giai đoạn 3 rất là sớm như vậy? Và ở Việt Nam thì ngoài MB ra còn ngân hàng nào nữa mà họ cũng đang lên giai đoạn đó? Không, thực ra thì mình phải đính chính lại với cả Ruby là thực ra là MB cũng chưa đến cái giai đoạn 3 đấy, mới ở ngấp nghé giai đoạn 3 đó thôi. Có nghĩa là mọi người đều vẫn đang làm trong cái quá trình gọi là tối ưu hóa cái hoạt động của mình, nhưng mà cái tương lai, có nghĩa là cái tầm nhìn của họ là công ty công nghệ, thì cái đấy là một cái tầm nhìn nó có thể là xa, trong vòng 5 năm 10 năm, nhưng họ tiến tới đấy. Nhưng mà bây giờ bảo họ đã làm thì có thể là theo cái quy luật gọi là 70-20-10, có nghĩa là 70% vẫn tập trung vào những các cái công nghệ cốt lõi, 20% thì mình sẽ tập trung vào công nghệ nào mà vừa, và 10% thì tập trung vào công nghệ đột phá. Thì đấy là một quy tắc mà gọi là trong cái dilemma innovator của ông Clayson là ông phát biểu rằng là mình là phải không nên tập trung toàn bộ cái đấy, vì rất là rủi ro. Như là Ruby nói, nếu mà đặt cược tất cả vào trên một rổ thì rất nguy hiểm, và mình vẫn phải duy trì các cái dịch vụ đang mang lại khách hàng cho chúng ta, phải nuôi sống chúng ta, chứ chúng ta ăn xong rồi chúng ta suy nghĩ, đúng không? Thế thì thực ra MB họ vẫn
vẫn có cái như các ngân hàng khác, nhưng có điều là cái tầm nhìn, tôi là cái tầm nhìn nó khác. Thứ hai là TP Bank cũng là cái đơn vị mà tôi nghĩ là họ cũng đã bắt đầu quá trình tái tạo số bằng cái Live Bank chẳng hạn. Các dịch vụ của họ cũng rất là tốt, các cái trải nghiệm của họ, đúng không? Nếu mà Ruby Bank thấy là rất là đẹp, trông giống màu tím, những thứ rất là trong hiện đại, vân vân, thì những cái ngân hàng đấy là những cái ngân hàng mà họ không bị cái gọi là legacy system, cái hệ thống mà nó quá lớn, quá gồng ghềnh như những cái ngân hàng to, Big Four, Big Five ở Việt Nam, ví dụ như là Vietcombank hoặc Agribank hoặc là Vietinbank, vân vân, những cái ngân hàng nó lớn quá. Thì cái lúc đấy khi mà con voi ấy, nó chuyển động thì nó sẽ phải từ từ hơn, chứ nó không phải nhảy một phát như con thỏ hoặc con sóc. Thế thì mặc dù là MBank nó về mặt tổng giá trị tài sản nó đứng thứ 6 của hệ thống ngân hàng đấy, cũng là một ngân hàng tư nhân lớn, nhưng mà họ cũng có cái bước chuyển đổi cũng tương đối bài bản, và tôi nghĩ rằng là với bước chuyển đổi đó nó thận trọng vừa đủ, nhưng mà nó cũng có mang tính đột phá. Thì cái đấy thì cũng là một điều rất là quan trọng đối với cả một ngân hàng. Khi mà chúng ta không có cái vấn đề thì cái tầm nhìn nó cũng rất là quan trọng. Rất là thú vị ạ. Ruby thấy một xu hướng rất là hay, đó là những công ty công nghệ thì họ đang tìm cách để họ chuyển mình dần trở thành, không phải trở thành mà là cung cấp thêm rất nhiều dịch vụ tài chính. Xong các công ty tài chính như ngân hàng thì đang chuyển mình rồi trở thành công ty công nghệ. Thế là hai bên bắt đầu chuyển mình sẽ có một cái trận chiến ở giữa. Và cái lĩnh vực tài chính thì nó rất là lớn, đúng không ạ? Trên thị trường thế giới hay thị trường Việt Nam cũng thế thôi. Như anh Thành vừa nói tới là giá trị của các ngân hàng đã gấp đôi so với GDP của Việt Nam rồi. Là cái cơ hội trong thị trường nó quá lớn, dẫn tới các ông lớn chuyển mình và đánh nhau ở phần ở giữa đây, nhưng mà đánh nhau trong một cái trận chiến rất là lớn. Một xu hướng vô cùng thú vị ở trên thế giới cũng như ở Việt Nam. Khi mà anh Thành nói tới là các ngân hàng rất là lớn, cái hệ thống khổng lồ thì họ sẽ chuyển mình chậm hơn, thì Ruby có nhớ tới một khái niệm đó là về digital readiness assessment, tức là cái sự sẵn sàng để các ngân hàng chuyển đổi số. Thì khái niệm này nó là một cái, Ruby nghĩ là một cái khái niệm then chốt cho rất là nhiều tổ chức, đặc biệt là trong lĩnh vực ngân hàng. Thế thì anh nghĩ thế nào về khái niệm này? Những ngân hàng nào, những yếu tố nào là yếu tố then chốt để mà các ngân hàng có thể đạt được cái digital readiness assessment? Cái chỉ số thì nó có cấp độ, có nghĩa là không phải là đạt, có nghĩa là chúng ta đặt level nào, kiểu như chúng ta đạt đến cái tầng cảnh giới nào, đúng không? Ví dụ mức độ và thấp nhất, cơ bản, mức độ và tiên tiến, rồi mức độ 3, nó như 3 cái mức độ như chúng ta nói, có nghĩa là chúng ta đều đi trên cái hành trình chuyển đổi số, có nghĩa là cái digital transformation, là ai cũng đang đi trên hành trình đó. Nhưng mà tùy các mức độ chúng ta đang ở đâu, ví dụ như là người thì mới đang leo ở chân núi, người đang leo ở lưng chừng núi, còn người đã leo lên đỉnh rồi, đúng không? Còn ở đây thì như tôi nói là tất cả chúng ta đang xuất phát ở dưới gần đỉnh, và chúng ta đang leo dần lên đối với cả cái chuyển đổi số ngân hàng theo đánh giá của riêng tôi. Tất nhiên là ở nước ngoài có thể người ta đã đang leo giữa hoặc là leo lên đỉnh rồi, nhưng cái chỉ số đó để cho ta biết rằng là chúng ta đang leo ở cái điểm nào, chúng ta đang leo điểm nào. Thì đối với cái phần DRA, Digital Readiness Assessment, thì mình nghĩ rằng thứ nhất là với một công ty chúng ta cần phải cân nhắc xem là thấu đáo trước là chúng ta chuyển đổi như thế nào. Vì như chúng ta biết là những công ty mà có cái legacy system thì họ chuyển đổi khác với công ty là nó gọi là digitally born company, có nghĩa là sinh ra đó là số hóa rồi, ví dụ như vậy. Hoặc như Facebook chẳng hạn, họ sinh ra là số hóa chẳng hạn, thì họ có cái cách chuyển mình khác vì người ta không có vướng vấn đề đó. Như vậy thì mỗi chiến lược của công ty nó sẽ phải khác nhau, để chúng ta cân nhắc. Thứ hai nữa là chuyển đổi số đó là cái cung rất vĩ đại của doanh nghiệp. Thì cái xưa này thì thường là chuyển đổi số được cho rằng là một cái dự án về công nghệ thông tin, và như vậy thì người ta thường là người ta đã giao cho một cái ông CIO, hồi xưa là mình là CEO, để được giao cho như vậy là công nghệ thông tin, đúng không? Ông chuyển đổi số là digital là công nghệ là công nghệ số, và như vậy thì ông CIO là sẽ take care cái chuyện đấy. Nhưng mà thực ra không phải vậy, chuyển đổi số nó là cái công việc vĩ đại mà nó thay đổi cái mô hình, mà thay đổi mô hình thực chất nó phải là nhiệm vụ của CIO, và phải nhiệm vụ của người đứng đầu của cái tổ chức đó, doanh nghiệp đó, ông chủ của cái doanh nghiệp đó. Thì cái đấy là cần phải có sự cam kết của lãnh đạo. Thì hai vấn đề đó mình để nói trước cái vấn đề đó. Thứ hai là nó có cái sự thay đổi và công việc vĩ đại đó, và cái cơ cấu của chúng ta cần phải chuyển đổi. Thế thì như vậy là hai phần. Phần thứ ba nữa là phần phải đổi mới cái tư duy về
về chuyển đổi số. Và trong cái bối cảnh của Covid hiện nay thì chúng ta thấy rằng là rõ ràng chúng ta phải thay đổi. Rồi chúng ta bây giờ nếu như các ngân hàng mà cứ bị yêu cầu chúng ta phải đến giao dịch qua ngân hàng rồi đến chi nhánh rút tiền vân vân thì rõ ràng là rất là khó, đúng không? Chúng ta phải đổi mới bởi vì cái nhu cầu của thời đại của nó như vậy, và cái bối cảnh bắt buộc, cái bình thường mới hoặc là cái bối cảnh nào đấy của dịch bệnh chúng ta bắt buộc phải thay đổi, thì cái đấy nó ảnh hưởng đến cái readiness, cái độ sẵn sàng. Có nhiều công ty nếu như không chuẩn bị được cái đó thì rõ ràng chúng ta không sẵn sàng, đúng không? Thế thì 6 cái yếu tố mà nó ảnh hưởng đến cái digital readiness assessment. Thứ nhất là, đối với tôi nghĩ rằng thứ nhất là chúng ta phải tập trung vào cái phân khúc khách hàng khác nhau. Tại vì lần nữa chúng ta nói về khách hàng riêng, nhưng mà chúng ta phải tập trung xem là khách hàng cần cái gì cho chúng ta. Thứ hai là chúng ta cần phải tạo ra những cái thử nghiệm, trải nghiệm. Tại vì chúng ta không biết rằng là khách hàng này cần cái vấn đề gì, chúng ta phải có trong quá trình thử nghiệm. Những cái thử nghiệm đó không phải là thử nghiệm nó đối với ngân hàng nó mang cái tính quy chuẩn, rất khó. Không phải chúng ta thử nghiệm cái chúng ta đưa ra ngay được, bởi vì nó còn có những cái vấn đề quy định chúng ta phải đảm bảo về an toàn, để đảm bảo vấn đề về không mất tiền của khách hàng vân vân, đúng không? Cái đấy đều rất là khó khăn. Nhưng mà chúng ta cần phải thử nghiệm nhanh để chúng ta có thể cung cấp cái dịch vụ đó cho khách hàng. Thì cái tốc độ đó nó cũng đánh giá là như vậy cái ngân hàng đấy có mức độ sẵn sàng chuyển đổi số nó có tốt hay không, anh có nhanh chóng trong vấn đề chuyển đổi đó không. Thì thường là các ngân hàng và các công ty lớn thì người ta sử dụng cái phương pháp gọi là agile method, tức là phương pháp mà linh hoạt, thay vì phương pháp là waterfall, nó là thác nước trong công nghệ đấy. Nghĩa là người ta đưa ra cái mô hình rất nhanh chóng, người ta thử nghiệm, người ta dùng design thinking, người ta có thể là ngay lập tức người ta cung cấp những prototype, các nguyên mẫu cho khách hàng để người ta có thể sớm đưa ra cái dịch vụ đó. Và chúng ta phải thử nghiệm bằng các cái cơ chế sandbox khác nhau. Thứ hai nữa là các hoạt động của chúng ta cần phải sáng tạo hơn nữa trong cái khuôn khổ đó và linh động hơn nữa. Thứ tư nữa là chúng ta không thể nào làm riêng được. Tại vì những lĩnh vực ngân hàng, những lĩnh vực ví dụ như là không phải ngân hàng, nó banking, ví dụ như về y tế chẳng hạn, ngân hàng cũng không phải là có cái thế mạnh như vậy. Chúng ta cần phải hợp tác với các cái đối tác khác và những cái công ty công nghệ khác, fintech chẳng hạn, để cung cấp những dịch vụ mới hơn chẳng hạn. Thì như vậy chúng ta phải có một cái cơ chế nào đó để có thể xây dựng được cái hệ sinh thái ngân hàng. Và bên cạnh đấy, thứ năm nữa đó là chúng ta phải xây dựng hai cái hệ thống. Tại vì chúng ta đang có hệ thống đang hoạt động, đang hệ thống legacy system, nhưng mà chúng ta đổi mới hơn nữa thì chúng ta phải có hai hệ thống đấy để chúng ta có thể là kết hợp hai hệ thống đấy, để sau đấy chúng ta chuyển đổi. Và cuối cùng đó là cái sáng tạo trong việc tiếp thị. Chúng ta thấy nếu như dịch vụ đó mà không được tiếp thị tốt chẳng hạn, không ai biết đến chẳng hạn thì không được. Nhưng mà tiếp thị phải sáng tạo nữa, vì không phải là tiếp thị cho toàn bộ cho mass nữa, mà tiếp thị theo các cái phân khúc, thậm chí là tiếp thị cho từng cái cá nhân. Ví dụ như là Ruby khác, mà tôi khác chẳng hạn, thì tiếp thị từng cá nhân. Hoặc là những khu vực địa lý, ví dụ như là ở Jakarta thì người ta dùng Twitter nhiều hơn, còn ở Trung Quốc thì người ta dùng WeChat chẳng hạn đấy, vân vân. Hoặc là đối với cả thế hệ như tôi chẳng hạn thì dùng Facebook, nhưng mà thế hệ như Z chẳng hạn, thế hệ C chẳng hạn, thế hệ Covid chẳng hạn, thì người ta dùng TikTok chẳng hạn, thì chúng ta phải có cái vấn đề linh hoạt trong việc sáng tạo, trong việc tiếp thị. Thì đó là những cái mà cái đánh giá cái mức độ sẵn sàng dựa trên các số cái tiêu chí như tôi vừa. Cảm ơn anh Thành đã chia sẻ về 6 yếu tố đánh giá sự sẵn sàng của một tổ chức. Và trong cái bối cảnh mà chúng ta nói tới là tổ chức ngân hàng, đúng không ạ? Thì ở một bức tranh ngược lại, Ruby có một câu hỏi thêm nữa cho anh Thành với sự sẵn sàng này, đó là gần đây khi mà Ruby đọc một cái báo cáo của World Bank, thì nhưng mà thực ra là số liệu từ 2018 rồi, Ruby nghĩ đến 2021 thì nó có sự thay đổi rất là lớn rồi. Nhưng mà số liệu 2018 nói rằng là 69% những người trưởng thành ở Việt Nam vẫn chưa có tài khoản ngân hàng. Thì anh Thành nghĩ thế nào? Liệu đây nó có phải là một thử thách hay đây là một cơ hội đối với lĩnh vực ngân hàng? Và nếu như nó là cơ hội thì các ngân hàng sẽ cần phải làm gì để có thể nắm bắt được cơ hội này? Bởi vì 69% có thể bây giờ nó nhỏ hơn, nhưng mà con số đấy chắc là vẫn khá là lớn. Lượng người lớn chưa có tài khoản ngân hàng thì là một cơ hội rất là lớn đối với những người làm việc trong lĩnh vực về tài chính, đúng không ạ? Thì anh nghĩ như thế nào về điều này ạ? Đúng ra là khoảng bây giờ thì có thể là cái tỷ lệ mà có tài khoản nó sẽ còn tăng hơn, tại vì cách đây 3 năm nó khoảng 69%, nhưng mà cái tỷ lệ khoảng độ 80% mà có, khoảng 20% mà chưa có thì cũng vẫn là một tỷ lệ rất là cao, đúng không? Thì thực ra thì cái đấy cũng là một cái lỗ hổng hoặc là một cái thách thức đối với ngân hàng. Ví dụ như là Kenya chẳng hạn, người ta có cái sử dụng cái từ cái ví mà Pesa về sau thì
vì cái mình có quen anh Diệp là phó chủ tịch Mobo, thì anh cũng nói là cũng nền tảng của Mobo đó là đi học tập được cái kinh nghiệm của ví ở nước ngoài đó. Thì cái đấy có một số các cái vùng sâu vùng xa người ta không tiếp cận được cái dịch vụ ngân hàng, như mà nói mỗi lần mà tiếp cận rất là khó, thì và ngân hàng người ta lại không có ở những cái vùng đấy, bởi vì thứ nhất là bị chi phí nó cao quá, thứ hai nó không mang lại được cái lợi ích được. Người ta tập trung ở những cái vùng đô thị thì mang lại nhiều cái lợi nhuận hơn. Thì đấy là một cái thách thức, nhưng mà nó cũng là một cái lợi ích và một cái cơ hội để chúng ta có thể mở rộng cái tập khách hàng đấy. Thì rõ ràng là như tôi nói là cái vấn đề gọi là số hóa có nghĩa là thay vì người ta bỏ qua được cái rào cản về vật lý, người ta bỏ qua được cái rào cản về địa lý và khoảng cách chẳng hạn, người ta sử dụng các cái công nghệ số trên mạng thôi, người ta chỉ cần một cái điện thoại, một cái laptop, thì người ta có thể là làm cái công việc tài chính, có nghĩa là thay vì đến cửa hàng thì người ta làm cái hoạt động tài chính đấy. Và thì như vậy thì đó là một cái gọi là cái vừa là thách thức vì chúng ta thấy phải mở rộng, vừa là cơ hội của các ngân hàng. Chúng ta phải nghĩ đến những cái người mà chưa được cung cấp cái non-banking user đó để chúng ta phục vụ tốt hơn. Thì đấy cũng là cái quan trọng. Như Ruby nói, bây giờ nó xóa nhỏ nhiều cái công ty bây giờ như ví dụ Mobile Money chẳng hạn, là những cái ông mà telco họ cũng đang đến để họ cung cấp cái dịch vụ ví mà dựa trên cái tài khoản đấy. Thì rõ ràng là ai cũng có điện thoại, đúng không? Bây giờ đến gần 100% tỷ lệ của mình đến 130 triệu cái tài khoản điện thoại, như vậy một người có trung bình 1,3 cái tài khoản, có người 2 cái điện thoại, đúng không? Ví dụ vậy, ai cũng có điện thoại nhưng không phải ai cũng có tài khoản ngân hàng, và cái đấy cũng là một cái lợi điểm của telco. Đấy. Và như vậy thì ngân hàng phải như nào? Ngân hàng cũng phải cung cấp những cái dịch vụ nào tương đương đó, đúng không? Đấy, người ta chỉ cần là tiền của tôi dùng như thế nào, chứ người ta đâu cần biết rằng là ai cung cấp đâu, đúng không? Cái đấy, chuyện đấy là đối với user nó là như vậy. Người ta không cần quan tâm cái chuyện ai cung cấp, người ta cần quan tâm tiền của tôi như vậy, tôi có sử dụng được không, tôi có thể chuyển tiền được không, tôi có thể là rút tiền được không, cái đấy nhanh chóng hay không, và mang lại trải nghiệm như thế nào. Thì cái đấy rõ ràng cái sự trải nghiệm, cái đó là cái quan trọng nhất được. Vì cái hoạt động mà ngân hàng mà người ta đánh nhau, cạnh tranh nhau, theo tôi nghĩ cũng phải quan tâm nhất đến cái trải nghiệm khách hàng. Trong cái báo cáo về ngân hàng và là lấy cái khách hàng trung tâm đó, nó cũng nêu rõ vấn đề đó, và nó là một trong cái nền tảng để chúng ta thấy rằng là cái cạnh tranh của ngân hàng nó rất là khốc liệt. Nếu chúng ta không mang lại trải nghiệm tốt cho khách hàng thì khách hàng sẽ bỏ chúng ta đi thôi. Và đặc biệt là trải nghiệm mobile, trải nghiệm trên điện thoại, đúng không? Như anh Thành có nói tới là một người có 1,3 cái điện thoại, và có thể người ta không có máy tính, có thể người ta không có tài khoản ngân hàng, nhưng mà điện thoại thông minh bây giờ rất là rẻ, 1-2 triệu có thể mua được một chiếc điện thoại thông minh rồi, và ai cũng có. Thế nên là cái trải nghiệm trên cái điện thoại nó sẽ là cái trải nghiệm vô cùng quan trọng đối với những người dùng mới của lĩnh vực ngân hàng và lĩnh vực tài chính này. Ban nãy thì anh Thành có chia sẻ tới câu chuyện chuyển đổi số từ trên thế giới tới Việt Nam, và anh Thành có nói trên thế giới thì thực ra là các ngân hàng cũng đang chuyển động rất là nhanh, và Việt Nam mình học cũng rất là nhanh, nhưng mình vẫn đang ở giai đoạn số 2, đúng không? Giai đoạn số 1 tiến số 2. Số 1 tiến số 2. Ruby nghe đoạn học nhanh mà mới được giai đoạn số 1 tiến số 2 thì nghe cũng hơi chậm. Thế thì Ruby muốn hỏi anh Thành một chút, thì đâu là những cái case study, có thể một thôi, một case study mà rất là thành công ở trong thị trường ngân hàng, có thể là trong khu vực, có thể trên thế giới, mà các ngân hàng Việt Nam nên nhìn vào đó để học hỏi? Thì thực ra thì có rất nhiều cái case study, nhưng mà ở đây thì các ngân hàng Việt Nam thì hay sử dụng cái case study của DBS, của ngân hàng của Singapore. Thì là đấy là ngân hàng số đầu tiên mà một trong số tốt nhất trên thế giới. Thì ưu điểm đó là họ cứ sử dụng các cái app rất là thông minh, rồi người ta cung cấp các cái khả năng về bảo mật, bởi vì chúng ta biết rằng rút tiền nó liên quan đến tiền mà ai cũng muốn để bảo mật hơn. Thứ hai là làm sao có thể kết nối cái nền tảng xã hội như WeChat chẳng hạn, vì ở Singapore người ta cũng dùng WeChat nhiều lắm. Rồi có nghĩa là họ tạo ra một cái hệ sinh thái về ngân hàng, và cái bản thân DBS thì cung cấp những cái dịch vụ rất là cao cấp. Ví dụ như là ngoài đó thì họ cung cấp cái DBS Business Class để cung cấp những cái dịch vụ cho các cái doanh nghiệp là cái nguồn tài chính rất là lớn đối với ngân hàng, thông qua 4 cái nhóm dịch vụ như thông tin, rồi giáo dục, tư vấn, kết nối mạng kinh doanh. Thay vì là người ta cung cấp những cái dịch vụ nó gọi là banking, thì bây giờ người ta cung cấp cái dịch vụ gọi là non-financial services, có nghĩa là những dịch vụ phi tài chính nữa. Và chính những cái dịch vụ phi tài chính đấy nó sẽ kích thích và nó tạo điều kiện cho người ta sử dụng nhiều hơn các dịch vụ đó. Và cái business này thì họ sử dụng các cái platform để có thể kết nối các cái
doanh nhân và mang ra những lời khuyên, rồi người ta cung cấp những cái thông tin hữu ích, vân vân, và người ta có thể là sử dụng rất là nhiều các cái chuyên gia để người ta hỗ trợ cho người sử dụng nữa. Và cái business class này là hiện nay đang khoảng độ hơn 70.000 người sử dụng, trải ra các cái thị trường như Singapore, Hồng Kông, Trung Quốc, Đài Loan, Ấn Độ, Indonesia. Thì chúng ta thấy rằng là với chương trình này là sử dụng rất là tốt. Và đến năm 2017 thì DBS đã bổ sung thêm một cái phần nữa, nó gọi là cái DBS Academy, chương trình đấy dạy trực tuyến cho doanh nhân, rồi những cái người mà user đó về vấn đề về làm business, hoặc là những vấn đề về thông tin về tài chính. Thì năm 2000 đấy, DBS định vị trở thành là cái công ty hoạt động số là chủ yếu, chủ chốt. Đấy là cái mà rất là quan tâm về một người, rằng là định vị nó rất là quan trọng. 2016 thì DBS giành được cái giải thưởng về ngân hàng tốt nhất thế giới của tổ chức Euromoney. Năm 2017 thì DBS được Global Finance trao là cái ngân hàng mà về tiêu dùng tốt nhất châu Á. Đấy là cái một trong cái case study cũng gần đây. Singapore thì nó gần mình, và nó cũng về vấn đề về văn hóa nó cũng gần mình, và thường các ngân hàng người ta cũng hay sử dụng cái case study này để sử dụng. Một cái case study rất là hay ạ. Điều mà Ruby hiểu về DBS đó, DBS thực ra cũng là một ngân hàng truyền thống trước đây, đúng không ạ? Họ cũng có cái hệ thống legacy system như anh Thành có nói tới, là có những cái quy trình, tất cả mọi thứ nó đều từ nền tảng truyền thống, và họ có thể chuyển đổi trở thành ngân hàng số. Thế thì các ngân hàng Việt Nam học được gì trong cái quá trình đấy? Ban nãy mình có nói tới là ngân hàng truyền thống với legacy system thì nó sẽ take a lot of time, tức là nó sẽ cần rất nhiều thời gian để mà chuyển đổi. Trong khi DBS cũng như vậy, cũng là một ngân hàng truyền thống, cũng có những cái hệ thống legacy như vậy, nhưng họ vẫn chuyển đổi được rất là nhanh và trở thành một case study thành công hàng đầu thế giới. Thế thì anh Thành nghĩ sao? Đâu là cái điểm mấu chốt mà các ngân hàng Việt Nam nên học hỏi? Thực ra như mình nói rằng là gì nhỉ? Lester nói một câu rất hay, cái là mọi người hạnh phúc thì đều với nhau, nhưng mà mọi người ta bất hạnh nhau theo những cách khác nhau, đúng không? Vâng. Đấy là câu nói kinh điển trong cuốn tiểu thuyết của ông ấy. Vâng, thì ở đây mình có thể nghĩ là như thế này, là cái thành công thì nó cũng sẽ có một vài cái nguyên tắc nào đó nó cơ bản, ví dụ như là phải cung cấp cái trải nghiệm khách tốt nhất cho khách hàng này, rồi chúng ta phải cố gắng là có cái tầm nhìn là đúng đắn, tại vì nếu chứ nhìn sai mà chúng ta sẽ đi lạc lối, vân vân. Thì những cái đấy là cái cơ bản thôi, những cái đấy thì hầu như là ai cũng khuyên được hết. Thế nhưng mà cái mà thực thi nó rất là phức tạp. Ví dụ như là chúng ta để có một cái nhanh chóng, chẳng hạn như tôi nói về vấn đề tốc độ chẳng hạn, cái tốc độ đưa ra thị trường đó, chúng ta phải làm như thế nào? Chúng ta phải sử dụng agile chẳng hạn. Thế thì cái công nghệ đó, cái công nghệ hoặc cái phương pháp đấy nó có ứng dụng như thế nào đối với tổ chức chúng ta phải thay đổi tổ chức cho chúng ta như thế nào để có thể là sử dụng các cái agile method đó và những cái nhóm đó. Hoặc hai nữa là chúng ta có đủ các cái nhân sự không? Ví dụ như là MB Bank chẳng hạn có 1.200 lập trình viên chẳng hạn, và đến năm 2024 thì họ dự trù là khoảng chiếm cái phần lập trình viên và những vấn đề về nhân sự, về công nghệ thông tin chiếm 24% cái tổng cái nhân viên chẳng hạn. Những nghĩa là người ta không thuê nhân viên ngân hàng nữa, bởi vì người ta thuê những ông lập trình, rồi người ta thuê những ông về lập trình, về cái kỹ năng số, về những vấn đề về công nghệ chẳng hạn, thay vì là vấn đề finance chẳng hạn. Như vậy thì cái việc chuyển đổi về nhân sự nó như thế nào? Thì thứ ba nữa là vấn đề về văn hóa đấy kích thích của mình đổi mới không, hay là chúng ta vẫn sợ chấp nhận rủi ro hay không? Thì cái đấy là những cái mà chúng ta như tôi nói, cái đấy là những cái tương đối tiểu tiết, nhưng mà nó lại là thực tiễn, nó nằm trong cái bản chất của từng doanh nghiệp đó, nó phù hợp với văn hóa tổ chức, văn hóa doanh nghiệp và cấu trúc của cái doanh nghiệp đó. Tất nhiên là chúng ta không thể là áp dụng một ông DBS cho Agribank, ngân hàng nông nghiệp hoặc như vậy đấy, nhưng mà chúng ta phải nhìn, mà như tôi nói nó không nên sao chép, bởi sao chép nó cũng sẽ thất bại thôi. Mỗi người một cái hoàn cảnh khác nhau, mình chúng ta sao chép gì nó sẽ rất một người. Tôi không bao giờ nói rằng những ông này tôi như thế này và chúng ta phải ngay lập tức về này. Chúng ta chỉ nhìn cái vấn đề là như vậy, chúng ta phát hiện được là họ là như vậy bởi vì ông ta là Singapore, ông ta một cái nền tảng khác, hạn như ở Việt Nam chúng ta như thế này, thì chúng ta có thể thấy được và chúng ta nghĩ được, và chúng ta phải làm được cách của mình, vẫn phải làm được cách của mình. Thì tôi nghĩ rằng là mỗi một ngân hàng nên có cái chính lược riêng, được tư vấn một cách chặt chẽ và không nên sao chép, và mỗi một ngân hàng thì đều có cái riêng. Nhưng mà cái chung của nó rằng là nó sẽ phải có một vài cái như tôi nói. Đồng ý với anh Thành ạ. Cái quá trình mà mình chuyển đổi số hay là
đổi mới, đúng không ạ? Mình không thể sao chép một ai được. Nếu mình sao chép mình sẽ thất bại, bởi vì là để mà sao chép, mình không phải là bản sao copy 100% của cái case đấy. Vẫn tiếp tục cái câu chuyện của DBS thì Ruby nghĩ là Singapore là một quốc gia nó rất là pro banking, đúng không ạ? Tức là họ là một quốc gia mà họ tất cả cái chính sách về đổi mới cũng như về ngân hàng là họ có sẵn, và họ luôn luôn thay đổi và thay đổi rất là nhanh, thay đổi theo cái hướng đổi mới và tốt đẹp hơn. Thì Ruby tò mò không biết là cái chính sách của quốc gia nó có ảnh hưởng thế nào đối với ngân hàng? Cái đấy cũng là một câu hỏi rất là lớn, chúng ta liên quan đến thể chế, cho nên liên quan đến vấn đề văn hóa, các vấn đề đấy thì nó hơi có lẽ sẽ khó nói trong cái vấn đề một cái buổi hôm nay, nhưng mà rõ ràng một cái nền tảng của môi trường xã hội, thì vì chúng ta là doanh nghiệp, chúng ta hoạt động trong một quốc gia với các cái nền tảng như vậy, chúng ta bị ảnh hưởng bởi tất cả vấn đề về môi trường kinh tế xã hội, văn hóa, vân. Thì một quốc gia DBS bây giờ mà bảo mang sang Việt Nam chưa chắc nó đã tồn tại và nó hoạt động được, đúng không? Rõ ràng bởi môi trường khác, nhưng này, đúng không? Ví dụ như mình nói là một cá mà đục quá thì nó sẽ chết thôi, mà trong quá thì nó cũng sống nổi, nhưng mà rõ ràng là nó phải có môi trường một lành mạnh chẳng hạn. Thì cái việc môi trường của mình đã lành mạnh chưa thì nó là một cái câu hỏi rất là lớn. Riêng trong lĩnh vực ngân hàng và lĩnh vực tài chính thì vừa qua chúng ta cũng đã có nhiều cái hoạt động, ví dụ như là các cái chỉ đạo rồi các cái quyết định của ngân hàng nhà nước về chuyển đổi số, người ta cũng rất là mong muốn, nhưng mà cái thực tế thì nó cũng chưa được như mong muốn. Nghĩa là nhiều cái rào cản pháp lý chẳng hạn, vấn đề về tiền số rồi quản lý tiền số, rồi vấn đề về sandbox tổ chức, hoặc là những vấn đề về cấp phép cho ngân hàng. Những vấn đề đó là những vấn đề mà vẫn còn đang tồn tại, và nhiều ngân hàng người ta đang kêu gào bởi vì bị bó chân bó tay rất là nhiều. Thì mình đừng quan sát như vậy, không phải chỉ ngành ngân hàng đâu, diễn ra ở tất cả các ngành khác trong xã hội. Là cái mình nghĩ là cũng không chỉ ở Việt Nam đâu, mà cả trên thế giới, ngành ngân hàng ở nhiều quốc gia cũng kêu gào, thậm chí ngay cả ở Mỹ, bởi vì là đó là cái ngành mà được không phải bảo hộ mà bị kiểm soát, bị kiểm soát rất là lớn. Anh thấy 2008 nó một cái cuộc khủng hoảng về tài chính bắt đầu từ hoạt động ngân hàng, đúng không ạ? Thì nó là một cái ngành mà bị kiểm soát rất là lớn, dẫn tới là nó sẽ không có nhiều không gian để nó có thể đổi mới một cách nhanh chóng. Thì Rumi không nghĩ đây câu chuyện của riêng Việt Nam, chỉ có điều là mỗi môi trường thì nó sẽ khác nhau một chút. Singapore thì hơi lý tưởng, bởi vì Singapore họ rất là pro trong lĩnh vực này. Nhưng mà mình chỉ nói một cái công ty, một cái quốc gia mà Ruby sẽ nghĩ rằng là nó sẽ rất là chặt chẽ và rất là, tức là Trung Quốc. Trung Quốc thì cái hoạt động mà money banking thì rất là kinh khủng, và Mỹ bây giờ là thua Trung Quốc nhá. Pereskin đánh giá là về vấn đề về nền tài chính của ngân hàng, nhưng vấn đề về đổi mới ngân hàng thì lại tập trung vào Trung Quốc. Tất nhiên là bây giờ họ siết chặt về cryptocurrency rồi, nhưng mà những vấn đề về thử nghiệm, về vấn đề ví dụ như là ví điện tử này, vấn đề về Alibaba chẳng hạn, hoặc là Alipay chẳng hạn, họ làm rất tốt. Bây giờ thì gần đây thì họ có siết hơn về vấn đề về Jack Ma vân vân, bởi vì nó ảnh hưởng đến vấn đề gọi là cái nền tài chính kinh tế, an ninh nền tài chính của quốc tế. Nhưng mà họ có mở ra một không gian rất là kinh khủng, có nghĩa là như tôi nói là sandbox có nghĩa là cái mà như thế này, môi trường thử nghiệm, môi trường là chúng ta thay vì như vậy chúng ta sẽ bỏ ra một cái môi trường này, và chúng ta anh được thử nghiệm trong 1-2-3 năm, và một số các lĩnh vực như là đó vừa thử nghiệm vừa được giám sát, và sau đó chúng ta phải báo cáo lại vấn đề đấy. Thì cái sandbox đấy là cái mà đối với Trung Quốc nó làm rất tốt. Việt Nam thì hiện nay cũng đang tính ra mở những cái sandbox về như vậy để đối với ngành tài chính và nhiều các ngành khác. Thì cái môi trường thử nghiệm đấy là cái mà không gian đang tạo, bây giờ không mở rộng nữa, thì bây giờ cũng có một cái chỗ chơi nào đó nó phù hợp với cả ngân hàng. Thì cái đấy cũng là cái liên quan đến thể chế nhưng mà vấn đề chính sách. Cảm ơn anh Thành đã chia sẻ về câu chuyện chuyển đổi số của các quốc gia. Những câu chuyện vĩ mô và từ vĩ mô tới vi mô rất là thú vị. Phần tiếp theo thì Ruby cũng tò mò muốn trao đổi thêm với anh Thành về trải nghiệm của khách hàng ở trong lĩnh vực này. Và Ruby thấy là mỗi lần mình nói tới chuyển đổi số hay mình nói tới chiến lược công nghệ gì thì nó đều quay trở lại câu chuyện trải nghiệm của khách hàng hết. Có thể là sử dụng công nghệ này, công nghệ kia, high tech, cloud, blockchain, AI, whatever, đúng không ạ? Bất kể công nghệ gì thì vẫn quay trở lại câu chuyện của trải nghiệm khách hàng thôi. Thế thì với ngân hàng số đang được phát triển thì anh thấy đâu là những khách hàng chính của lĩnh vực này? Chân dung của họ là ai? Ban đầu anh Thành cũng có nói tới là thế hệ Gen Z là thế hệ mà sẽ là thế hệ khách hàng mới của ngân hàng số. Thì anh thấy là với những xu hướng và hành vi của thế hệ Gen Z như vậy thì ngân hàng số sẽ cần phải làm gì để có thể nắm được cả trái tim lẫn trí óc của đối tượng khách hàng này? Thì cái thế hệ gì
đúng không? Gen Z thì theo là những người mà sinh năm 1995 đến 2010, có nghĩa là tôi thì có một cậu cũng thuộc Gen Z, năm nay học năm thứ 3 của đại học, cậu lớn, thế thì mình thỉnh thoảng hay hỏi. Nên nhiều khi mình ở thế hệ cha mẹ chẳng hạn, thế hệ gọi là thế hệ X, thế thì nhưng mà cũng không thể nào biết được là cái thế hệ đó như thế nào. Nhưng rõ ràng khi họ sinh ra là đã là số rồi, họ đã sinh ra là họ đã sử dụng iPad rồi, mỗi người cho một cái iPad để ăn cơm, thứ cậu được sử dụng rồi. Lớn lên thì được sử dụng được là máy tính được sớm hơn bố mẹ của cậu rồi, có nghĩa là sinh ra của người ta gọi là digital native, có nghĩa là cư dân số rồi. Thế thì cái hành vi của họ là cũng rất là khác với mình. Bản chất của công dân đó đã là công dân số rồi, và cái nhu cầu của họ cũng ngày càng cao, bởi vì họ tiếp cận cái gì, họ tiếp cận Netflix, họ tiếp cận Facebook và tất cả những công nghệ nào đó của các cái dịch vụ khác, cái công nghệ giải trí, và người ta đáp ứng rất là tốt cái nhu cầu của họ. Và khi người ta đáp ứng cái nhu cầu của đó của họ rất là tốt, vậy thì người ta cũng mong muốn là như vậy cái dịch vụ khác, kể cả dịch vụ ngân hàng, người ta cũng không muốn là như hồi xưa nữa, và người ta phải mong muốn là phải tốt như cái dịch vụ Netflix, tốt như nghe Spotify. Thì cái đấy là cái rất là nguy hiểm. Không phải nguy hiểm mà nghĩa là nó là xu hướng, nhưng mà nó sẽ là cơ hội cũng như là cái nguy cơ cho những công hàng nào mà không đáp ứng được cái nhu cầu của cái thế hệ gì đấy, cái thế hệ mà người ta sử dụng rất nhiều cái công nghệ nền tảng như vậy. Và thứ hai nữa là những cái công nghệ đó thì nó mang tính gọi là cá nhân. Ví dụ Ruby không biết như thế nào, như hồi xưa thì như mình chẳng hạn thì mong muốn là sống trong tập thể hài hòa đồng, mọi người giống nhau, đúng không? Thì những cái thế hệ đấy người ta muốn là cá nhân hóa, người ta muốn tiếp đón như một cái cá thể, và người ta muốn rằng là họ phải hiểu được cái sở thích người ta là như thế nào. Ruby khác và tôi khác, con tôi khác, mọi người đều khác nhau, không phải là cùng một tuổi này mà họ giống nhau đâu, mọi người đều có sự khác nhau. Người ta không phân khúc theo lứa tuổi nữa, phân khúc có thể theo sở thích, phân khúc theo những vấn đề khác rất là phức tạp chẳng hạn. Và như vậy thì cái ứng dụng chuyển đổi số đó với cái công nghệ như là Big Data và AI cho phép cá nhân hóa các cái dịch vụ như vậy, cung cấp làm sao những cái vụ để mang lại những cái trải nghiệm đó mang tính cá nhân, đặc biệt cho những cá nhân đó. Và đấy là một cái điều hết sức quan trọng. Người ta không nói như tôi nói đó, người ta không nói đến cái gọi là phân khúc thì vẫn có vậy, phân khúc cái này, nhưng đấy là cách phân chia rất là cổ điển rồi. Bây giờ người ta muốn cá nhân hóa, mỗi người là một cá thể độc đáo, và như vậy thì cái cơ hội nào một ngân hàng nào để dùng các cái công nghệ như Big Data, AI đó để có thể phục vụ và đưa ra các sản phẩm nào để đáp ứng được cái nhu cầu đó, thì ngân hàng này sẽ thắng trong cái cuộc chiến giành trái tim và cái hóc của Gen Z. Nói không chỉ riêng Gen Z đâu anh, Ruby là Millennials, là Gen Y, nhưng mà Ruby cũng có những hành vi khá là giống với Gen Z. Ví dụ như có một trải nghiệm gần đây của Ruby khi mà thẻ tín dụng của mình bị xài bởi một người hacker. Thì khi mà mình gọi ra ngân hàng và ngân hàng yêu cầu mình phải ra tận ngân hàng ký cái đơn để khiếu nại đó, mình cũng cảm thấy, bản thân Ruby cũng cảm thấy là thiếu kiên nhẫn, bởi vì Ruby nghĩ là nó không cần thiết phải ra tận ngân hàng chỉ để ký một cái đơn. Và Ruby nghĩ là nếu mà ngân hàng nào mà có một cái giải pháp mà số được hoàn toàn mà Ruby không phải chạy ra ngân hàng để ký đơn đó, thì có thể Ruby sẽ chuyển từ ngân hàng này hiện tại Ruby đang sử dụng sang ngân hàng đó. Thì đấy là cái xu hướng, một ví dụ nho nhỏ về xu hướng của Gen Z, là những người mà sinh ra và lớn lên và tất cả các trải nghiệm của họ đều là bản địa đối với digital, đối với số. Thế nên là giống như anh Thành nói, nó cũng nguy hiểm đấy, nguy hiểm cho các cái tổ chức, không chỉ ngân hàng mà các tổ chức doanh nghiệp nói chung mà không chuyển đổi số kịp để mà có thể tạo ra những trải nghiệm bản địa về mặt số cho thế hệ Gen Z, thì có thể họ sẽ bị thế hệ Gen Z bỏ lại đằng sau. Giống như thế hệ Gen Z, thế hệ Gen Millennial đó, họ có rất nhiều thứ họ đã bỏ lại đằng sau. Ví dụ kim cương chẳng hạn, họ không mua kim cương nữa, họ mua ít hơn rất là nhiều. Họ không mua một số những cái sản phẩm như là không phải không mua nữa mà họ giảm xuống rất là nhiều. Như là nước xả vải là thế hệ bố mẹ của Ruby thì rất là thích những sản phẩm như nước xả vải gì đó, nhưng mà thế hệ millennials họ giảm hẳn cái tiêu thụ của những lĩnh vực đó. Thậm chí có một thời gian Ruby thấy báo chí hay viết là có phải thế hệ millennial giết cái này giết cái kia không, giết ngành công nghiệp này giết ngành công nghiệp không. Thì đấy là sự thay đổi về hành vi thôi, mỗi một thế hệ sẽ có những thay đổi, và Gen Z là một cái thế hệ sẽ mang lại cái sự thay đổi rất là lớn. Cảm ơn anh Thành đã chia sẻ về câu chuyện về chân dung khách hàng của
ngân hàng số. Thế thì ban nãy thực ra anh Thành cũng có nhắc tới khái niệm về các phân khúc khách hàng của ngân hàng số, đúng không? Ngoài Gen Z mà chúng ta đã nói chuyện tới rồi, thì đâu là những phân khúc khác và cách mà chúng ta có thể tiếp thị cho các cái phân khúc khác là như thế nào ạ? Thì thực ra như mình cũng nói, ví dụ như là những cái thế hệ như thế hệ của tôi, thế hệ Gen X chẳng hạn, thì nó cần một cái trải nghiệm nào đó, nó ví dụ như là nó không phải là nhanh chóng nhưng mà là tin cậy, đúng không, mang tính thân thiện chẳng hạn, thì đấy cũng là một cách rất là tốt. Hoặc là những thế hệ ví dụ baby boomer chẳng hạn, thế hệ sinh năm từ 46 đến 64 chẳng hạn, họ đã về hưu chẳng hạn, thì họ cũng cần được chăm sóc chẳng hạn. Thì có thể là không cần phải những cái vấn đề mình đã đột biến quá về mặt số hóa là sử dụng nhanh nhạy, nhưng mà chúng ta làm sao phải mang lại sự thân thiện cho khách hàng. Thứ hai là mang lại cái sự tin cậy cho khách hàng, đúng không? Người ta rất là tin cậy, và có thể là cái helpful, mang lại sự giúp đỡ. Ta không biết cái dịch vụ đấy chẳng hạn, bị có cái công nghệ nào đó, ví như chatbot chẳng hạn. Chatbot thực ra là công nghệ rất là tốt đấy, có thể đáp ứng được, giảm được cái số lượng mà người sử dụng, mà hầu như tất cả các ngân hàng nào người ta đều sử dụng chatbot hết. Nhưng mà đối với những cái người lớn tuổi như vậy, đúng không, thì họ muốn có cái sự giao tiếp human to human, người có thể là ra tận nơi, cũng chưa chắc đâu, sau này có thể là cũng không cần ra nơi, nhưng ít nhất có cái giao tiếp nào đấy người với người, hoặc là giao tiếp nào đó người hóa, humanize, có nghĩa là sau đó cái chatbot đấy phải gần như là khả năng giống như con người chẳng hạn. Tất nhiên là đấy là về thì tương lai, chứ không phải là vấn đề chúng ta chatbot là chúng ta ai cũng giống ai rồi xin chào bạn với một ông già chẳng hạn, cái điều đó nó không phù hợp. Ví dụ, hoặc là khi người ta bước chuyển sang cái người trực tiếp thì cái chatbot đấy chẳng phải có cái vấn đề chúng ta chuyển sang ngay lập tức cái nhân viên khách hàng chẳng hạn. Thì cái đấy là vừa phải kết hợp giữa ngân hàng, kết hợp với công nghệ số và mang tính nhân bản, như có phải humanize, hết sức quan trọng. Đối với trong quá chiến lược chuyển đổi số, chúng ta phải mang sang tính nhân bản nữa, chứ không phải vấn đề chỉ số không. Số nó cũng là một vấn đề khác, vì cuối cùng dịch vụ vẫn là phải cung cấp cho con người, và vấn đề chính vẫn là phải từ con người đến con người, chứ công cụ nó chỉ mang cái tính chất là hỗ trợ cho augment thôi, có nghĩa là mang đến tính nâng cao thôi, chứ còn bản chất của chúng ta vẫn là vấn đề con người mà. Nếu mà chúng ta mang tính gọi là vô nhân hóa chẳng hạn, thì cái dịch vụ đó nó sẽ không mang lại những cái gọi là cái sự thân thiện, cũng như là cái cảm xúc đối với cả con người. Thì cái đấy thì là cái quan trọng. Tất nhiên là sau này có thể là robot có cảm xúc nữa thì mình không biết, tại vì cũng không thể biện đoán trước trong tương lai như nào, có thể nó còn ngon hơn mình chẳng hạn, biết tốt hơn mình, nhưng mà ít nhất là trong vấn đề đấy chúng ta phải chú ý vấn đề đấy, chứ không phải là chỉ vấn đề công nghệ. Và cái phân khúc như mình nói là phân khúc đấy thì mình phải xem từng cái loại phân khúc, như Ruby nói là không phải là cái công nghệ thì người không tính phân khúc, nhưng mà đối với các cái vấn đề giao tiếp con người thì nó lại có những vấn đề khác liên quan ngoài công nghệ. Ruby rút gọn lại, sau những phần chia sẻ của anh Thành, vẫn quay trở lại câu chuyện về trải nghiệm và cá nhân hóa trải nghiệm. Có thể thế hệ nào hay phân khúc nào thì cuối cùng mình vẫn là con người, mình vẫn đánh giá cao những trải nghiệm mà nó được tạo ra dành cho mình, và khiến cho mình cảm thấy là mình được chăm sóc, được phục vụ, được sử dụng các dịch vụ một cách dễ dàng và hiệu quả. Từ nãy tới giờ thì mình cũng có nói khá là nhiều từ góc độ của ngân hàng đi ra, đúng không ạ? Thế thì từ góc độ của khách hàng hay cộng đồng khách hàng hay cộng đồng người dùng đi ngược lại, thì họ có cái sự đóng góp hay có cái sự tác động như thế nào đối với dịch vụ của ngân hàng và với hệ sinh thái của ngân hàng? Anh Thành có thể chia sẻ thêm được không ạ? Thì ở đây tôi muốn chia sẻ thêm là cái tác động của những cái khách hàng lên ngân hàng, và ngân hàng phải làm gì để đáp ứng được cái trải nghiệm tốt đẹp đối với khách hàng, thì cái đấy rất quan trọng. Ví dụ như là người ta sử dụng các cái thiết bị như là máy học này, tự động hóa để chúng ta có thể thay đổi được cái hành vi của khách hàng, hoặc là chúng ta học được là cái khách hàng đó như thế nào. Như mà Ruby mà nói rằng là cuối cùng thì bất cả phân khúc nào hoặc người nào chẳng hạn, thế hệ Z, X, Z hoặc là Baby Boomer nữa, thì cuối cùng cũng phải là cung cấp cái trải nghiệm tốt nhất. Nhưng mà hồi xưa thì chúng ta thấy là sản phẩm chúng ta là mass, cũng cái sản phẩm đó toàn bộ ai cũng giống như ai hết, nó không có mang tính cá nhân hóa, không mang tính. Sau này thì người ta muốn tạo ra những phân khúc khác, nhưng mà phân khúc thì nó vẫn chưa đạt được cái vấn đề rằng là cá nhân hóa đến từng cá nhân, có cá nhân đó không phải khác với một cái tập thể khoảng ngàn triệu người đấy chẳng hạn. Thì cái đấy nó là quan trọng. Thì cái bây giờ thì làm sao để cho ngân hàng đó phải sử dụng các công nghệ như là Big Data chẳng hạn, phân tích khách hàng và biết được hành vi của từng đối tượng ngân hàng, đó là điều rất quan trọng. Đấy là đến cái rằng mỗi ngân hàng được đối xử một cách khác nhau, mỗi khách hàng được đối xử một cách khác nhau. Thứ hai là chúng ta cần phải biết được cái hành trình khách hàng, cái customer journey đó nó như thế nào, là cái cách mà chúng ta mua sắm như là khách hàng mua sắm như thế nào, và như vậy chúng ta phải tiếp xúc được các cái điểm chạm
Touch point của khách hàng trong cái quá trình hành trình của khách hàng, cái điểm chạm có nghĩa là cái sự tiếp xúc của ngân hàng với những cái dịch vụ mà ngân hàng đã cung cấp đấy. Và như vậy chúng ta thấy rằng là người ta chỉ muốn là cái trải nghiệm ở một cái điểm, và bây giờ người ta muốn trải nghiệm đa kênh, omnichannel, tất cả kênh nào cũng được. Người ta đi chơi người ta cũng có thể gọi là người ta có thể là trả tiền được ngay lập tức, người ta không cần phải biết rằng là anh đến ngân hàng này chẳng hạn. Thì cái app đấy, ứng dụng đấy nó phải trở thành siêu app, tức là người ta trả tiền điện này, người ta trả tiền nước này, rồi người ta hỗ trợ con cái đi học này, trả vân vân. Thì bây giờ thì người ta đã có cái xu hướng gọi là build những cái gọi là siêu app. Cái siêu app này thì là chúng ta thấy rất là hầu như là các đơn vị chúng ta đều thấy là đều build cái siêu app đấy. Và làm sao để chúng ta thấy là giải quyết được cái pain point của khách hàng, là bởi vì chúng ta không phải là chúng ta chỉ là ứng dụng cho chúng ta, mà chúng ta phải giải quyết được vấn đề khách hàng. Vậy khi chúng ta giải quyết được vấn đề khách hàng thì khách hàng mới cảm thấy chúng ta là một người bạn thân thiết với họ. Ở đây mình đưa ra một cái ví dụ như là chúng ta mở cái trải nghiệm, cái mở tài khoản thì đó là cái trải nghiệm đầu tiên của khách hàng. Khi khách hàng muốn mở tài khoản thì như Ruby nói, bây giờ mình không muốn đến ngân hàng để người ta có thể là điền ra cái phiếu, đúng không? Người ta muốn làm sao để nhanh chóng nhất chúng ta có thể mở được tài khoản ngân hàng. Thì như vậy bây giờ người ta có một cái công nghệ, người ta gọi dùng cái nhận diện khuôn mặt. Ví dụ chúng ta mở điện thoại ra, cái app đấy có thể là nhìn Ruby và phát hiện rằng là Ruby đúng là cái nhân vật mà muốn đăng ký. Thì cái công nghệ đó gọi là có nghĩa là định danh khách hàng điện tử. Khi định danh khách hàng điện tử đấy nó cho phép là chúng ta có thể không cần phải là một chạm nữa, mà bây giờ là không chạm luôn, không cần chạm vào các cái cửa hàng, không phải đến cửa hàng nữa, không đến chi nhánh nữa, mà chúng ta có thể gặp gỡ ngay, tiếp xúc ngay được với cả cái dịch vụ đó. Thì đó là cái khâu này khách hàng có thể là không cần phải sử dụng giấy tờ nữa, và nhanh chóng có được cái trải nghiệm đầu tiên mở cái dịch vụ khách hàng. Thứ hai nữa là khi mà chúng ta đến ngân hàng thì chúng ta muốn là cái tài khoản nó dễ nhớ, đúng không? Ví dụ như là chúng ta tài khoản, nhiều người ta gọi là phong mê tín, người ta theo phong thủy người ta muốn tài khoản tứ quý chẳng hạn, hoặc là chúng ta muốn tài khoản như là di động. Bây giờ tôi có di động này, ví dụ như là muốn chuyển tiền cho Ruby, chỉ cần nhớ cái tài khoản di động thôi là chúng ta chuyển được ngay. Thì có nhiều người rất thích là có cái tài khoản của mình ngân hàng trùng với tài khoản di động. Thì hiện nay em đã có cái mở tài khoản số, và chúng ta có thể là sử dụng cái điện thoại làm tài khoản ngân hàng trực tiếp của mình. Thứ hai nữa là khi mà chúng ta mở tài khoản thì rất nhiều ngân hàng, có thể là Ruby có 3-4 ngân hàng, không phải chỉ có MBank, có thể Vietcombank vân vân. Thì như vậy các cái app ngân hàng phải cạnh tranh nhau, và làm sao như vậy thì chúng ta thấy rằng là phải có cái việc không ngừng thấu hiểu về làm sao để cái ứng dụng đấy, app đó nó trở nên thân thiện nhất, nó nhanh chóng nhất và hoạt động hiệu quả, chứ không thì người ta sẽ chuyển sang cái app khác người ta sử dụng, đúng không? Thì đấy là cái cách mà một cái app và nó sẽ trở thành một super app như thế nào. Và thường cái super app thì nó có một số tính năng, ví dụ như một số tính năng nổi bật của app đó là chúng ta có thể phép như là MBank họ có cái ứng dụng được cho phép quản lý cái cá nhân, hoặc là chúng ta có thể là rút tiền thẳng trực tiếp từ app đó, hoặc là chúng ta có thể thanh toán QR code, hoặc là chúng ta có thể gửi chuyển tiền kèm theo thiệp. Hôm nay ngày 20 tháng 10 chúng ta có thể chuyển tiền vào đấy chẳng hạn, hoặc là chúng ta có thể chơi game trúng thưởng, vân vân. Thì đấy là cái app, một số cái ứng dụng của app, siêu app mà MBank cung cấp. Và như vậy thì chúng ta thấy rằng là cái app đấy nó mang lại trải nghiệm tốt nhất cho khách hàng, và nó cạnh tranh được với cả những cái app khác, thì nó sẽ trở thành một cái đối tượng chiến thắng, the winner take it all đối với cả các cái ngân hàng khác. Và tôi tin rằng là cái siêu app đó nó sẽ trở thành một xu hướng mới, cũng không phải xu hướng mới mà xu hướng chính trong cái việc mà sử dụng trong quá trình chiến lược mà chinh phục khách hàng và chinh phục cái trải nghiệm của khách hàng. Rất là thú vị ạ. Đến đây thì Ruby đã kết thúc phần trao đổi nghiêm túc của chương trình, và còn lại thì Ruby chỉ có một vài câu hỏi vui và nhanh cho anh Thành thôi, để kết thúc chương trình, coi như là một cái phần tráng miệng sau một bữa ăn rất là no nê của chúng ta vừa qua. Thì câu hỏi nhanh đầu tiên cho anh Thành, và anh Thành có khoảng 30-60 giây để trả lời, đó là lời khuyên hay nhất mà anh đã từng được nghe trong sự nghiệp của mình là gì ạ? Đó là hãy theo đuổi sự nghiệp. Hãy theo đuổi sự nghiệp. Hãy theo đuổi sự nghiệp ạ. Lời khuyên dở nhất thì sao?
Cũng là cái câu hỏi đấy luôn. Cũng là hãy theo đuổi sự nghiệp. Tại Mà sao nó vừa là hay nhất vừa là dở nhất? Tại vì như thế này, để tôi giải thích luôn chút xíu. Cái hay nhất là bởi vì mình lúc nào mình cũng phải nghĩ cái tầm nhìn đó, nhưng mà cái tầm nhìn sự nghiệp đó luôn luôn gây ra cái stress đối với bản thân, và mình phải hài hòa được vấn đề là như vậy. Thế định nghĩa về thành công của anh là gì ạ? Thành công của mình có nghĩa là có thể là làm được cái điều mình yêu thích và tác động đến nhiều người nhất. Điều mà anh yêu thích nhất về công việc của mình? Đó là có thể gặp gỡ được rất nhiều người và có thể tác động đến họ. Anh nghĩ là cái sức mạnh, super power, sức mạnh siêu nhiên của mình là gì ạ? Mình nghĩ rằng là mình có thể có ảnh hưởng đến một số người mình quan trọng. Ok. Khi mà anh stress thì anh sẽ làm gì để giảm bớt những cái áp lực và sự căng thẳng xuống? Thường là mình đi chạy. Và câu hỏi cuối cùng đó là nếu như cho anh duy nhất một điều ước thôi, và anh không được ước là có 1.000 điều ước khác, thì anh sẽ ước điều gì? Khó nhỉ? Tại vì thời gian mình không có nhiều, nhưng mà mình ước là mình có thể làm được nhiều hơn cho những người khác và cho bản thân mình. Một câu trả lời tuyệt vời để kết thúc chương trình. Cảm ơn anh Thành đã dành thời gian cho Vietnam Innovators ngày hôm nay, và chúc anh Thành sẽ luôn thành công trong sự nghiệp chuyển đổi số cũng như là chạy bộ của mình. Rất cảm ơn Ruby. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Hello các fan cứng của Vietcetera. Tin vui cho chúng ta là ứng dụng Vietcetera hiện đã có đầy đủ cả hai phiên bản, iOS trên App Store và Android trên Play Store. Hãy tải ngay về điện thoại để dễ dàng đón đọc những nội dung mới, đón nghe những podcast mới mỗi ngày nhé!